Cảm ơn các thầy rất nhiều. Cảm ơn các thầy vì công trình chặt chẽ gắn bó của các thầy đối với chúng tôi. Je remercie mes confrères aussi, directeurs au séminaire. Cảm ơn các ca đồng nghiệp của chúng tôi đang làm việc tại bệnh viện đây. Et je vous remercie beaucoup de votre mot d'accueil si aimable et donné en si bon français. Tôi cảm ơn thầy về những lời chào mừng mở đầu của các thầy, và nhất là với một cái tiếng Pháp rất là tốt đẹp. J'ai pensé tout d'un coup que j'étais dans un séminaire de France. Khi mà nghe như vậy, tôi tưởng là tôi đang ở trong một chủng viện Pháp. Et c'est quand votre confrère a dit qu'il allait traduire que je suis revenu à la réalité. Non, je suis au Vietnam. Khi thầy nói bằng tiếng Việt thì tôi thực hiện rằng tôi đang ở trong một chủng viện Việt Nam. C'est en effet la 5e fois que je viens vous rencontrer vos prédécesseurs. Lần thứ 5 tôi đến để gọi là thăm các thầy, thăm những người đến sau. Il y avait longtemps que je n'étais pas venu, depuis 2008. Từ lâu mà tôi chưa có trở lại thăm các thầy kể từ năm 2008. D'abord parce que j'ai été malade longuement. Trước hết là tôi đã đau trong một thời gian lâu. Et ensuite, en effet, l'année dernière, parce que j'ai eu des problèmes de visa. Sau đấy là năm vừa rồi tôi đã không có cái giấy nhập khẩu nhập nước. Mais cette année, tout a bien marché et je suis très heureux de me trouver ici parmi vous pour fêter Pâques. Năm nay mọi sự đều tốt lành cả, cho nên tôi sung sướng đến đây thăm gặp các thầy. Parce que c'est une grâce pour moi de me trouver ici pour cette semaine sainte et particulièrement pour la veillée pascale que nous allons célébrer ce soir. Vì là một ơn sủng của Chúa cho tôi được đến đây thăm các thầy, và nhất là trong tuần thánh, nhất là chiều hôm nay chúng ta sẽ cử hành một những chúc phục sinh. Avec le Père Locke, nous sommes déjà arrivés depuis dimanche dernier, depuis lundi matin dernier. Với cha Lộc, chúng tôi đã tới đây từ sáng thứ Hai vừa qua. Et depuis lundi, nous avons visité nos confrères de Saigon, de la paroisse de Nianoa. Sáng thứ Hai, ngày thứ Hai, chúng tôi đã thăm gặp các cha đồng nghiệp ở tại xứ Nhân Hòa. Puis nos confrères de Yen Luk, là où se trouve le Père Dominique Taille, que vous connaissez, le Père Dominique Yep, aussi, le Père Antoine Yen, qui est l'ancien recteur. Sau đó, tại Hiền Đức chúng tôi đã gặp cha Thái, cha Hiệp và cha Hiền, các thầy biết. Ah oui, je prononce très mal, je sais, mais... Voilà. Alors ensuite, nous sommes allés à Kontum, nous avons pris l'avion à Saigon pour aller à Kontum. Nous avons rencontré Monseigneur l'évêque de Kontum. Pour ceux d'entre vous qui sont de Kontum, nous avons eu la joie d'être accueillis par votre évêque et de visiter un peu quelques lieux du diocèse. Sau đó chúng tôi lên Kon Tum và đã được hân hạnh sung sướng được sự đón tiếp của Đức cha Kon Tum. Kon Tum có một số thầy ở đây, cho nên chúng tôi đã được đến gặp giám mục của các thầy và rất vui sướng đã được thăm viếng một vài nơi ở Kon Tum cũng như ở Pleiku, đặc biệt là mang tên cái nơi mà Đức Mẹ của Kon Tum. Nous avons parlé avec votre évêque du séminaire.
et des séminaristes de Kontum. Tôi đã nói chuyện với Đức Cha về chủ viện và các chúng sinh của Kon Tum. Ensuite, nous avons repris l'avion et nous sommes arrivés à Hanoi. Sau đó chúng tôi lấy máy bay đi từ Kon Tum Pleiku tới Hà Nội. Et de Hanoi, nous sommes repartis directement sur Tay Bin, Sau đó chúng tôi đi thẳng tới Thái Bình. où nous avons, comme vous le savez, deux confrères qui sont là-bas et qui travaillent auprès des séminaristes de Tay Bin. Như có thể biết, chúng tôi có đến Thái Bình và chúng tôi có hai cha đang làm việc cho các tù sinh ở Thái Bình. Et là, nous avons pu participer à la messe chrismale dans une paroisse de Tay Bin. Sau đó chúng tôi được ngày sáng thứ năm được tham dự vào lễ dầu ở một xứ của Thái Bình. Et le soir, à une autre, nous avons participé à la célébration de la Seine et dans une autre paroisse. Và buổi chiều chúng tôi được tham dự cùng với Đức Giám mục tiệc thánh của Chúa ở một họ đạo khác của Thái Bình. Vous voyez, nous avons bien occupé notre temps. Chúng tôi có nhiều việc đầy việc ép để mà trong cái thời gian đó. Et nous avons pu rencontrer aussi les séminaristes de Tay Bin. Je leur ai parlé également. Chúng tôi cũng được gặp các thầy tụng sinh của Thái Bình. Puis nous avons repris l'avion et nous sommes arrivés à Da Nang. Sau đó chúng tôi lấy máy bay đi về Đà Nẵng từ chiều này. Et là, nous avons aussi rencontré votre évêque, l'évêque de Da Nang, l'évêque d'un certain nombre d'entre vous. Sau đó chúng tôi được gặp Đức Giám mục Đà Nẵng, là giám mục của một số các thầy ở đây. Et nous avons parlé longuement aussi avec lui du séminaire. Chúng tôi nói chuyện lâu với ngài về các vấn đề liên hệ đến chủ viện. Et hier soir, nous avons pu participer à la liturgie du Vendredi Saint devant la cathédrale avec environ 2500 personnes qui étaient là rassemblées. C'était très beau. Chiều hôm qua chúng tôi đã được tham dự nghi lễ thương khó của Chúa trước gần 2.500 người. Et cet après-midi, nous sommes venus à Huế. Sau đây, bây giờ chúng tôi tới Huế. Nous venons de rencontrer Monseigneur de Cochinière. Chúng ta đã được gặp Đức Cha Phó Hồng. Et demain, nous rencontrerons Monseigneur T, l'archevêque, Monseigneur l'archevêque. Ngày mai chúng tôi sẽ đi gặp Đức Tổng giám mục thầy. Et je vais donc passer avec vous les 3 jours qui viennent, demain dimanche, lundi et mardi, et nous reprendrons l'avion mercredi pour rentrer en France. Tôi sẽ ở với các thầy đây 3 ngày, ngày thứ hai, sau đó thứ hai, thứ ba và thứ tư. Sau thứ tư chúng tôi sẽ ra Hà Nội để lấy máy bay. Voilà tout notre itinéraire. Đấy là cái hành trình của chúng tôi. Vous savez tout, ou presque tout. Các thầy biết tất cả hay là hầu như tất cả. Voilà, j'espère que vous avez bien commencé à vivre cette semaine sainte. Cố gắng để sống tốt cái tuần thánh này. Aujourd'hui, nous sommes dans le silence du samedi saint. Hôm nay chúng ta sống sự phi lặng của cướp tuần thánh. Où la parole est en silence, la parole du Seigneur, le Verbe incarné, est dans le silence de la mort. Ngày hôm nay như vậy là lời ngôi lời trong thánh lặng. Mais déjà se lève la lumière de la résurrection que nous allons célébrer ce soir, que nous allons accueillir ce soir en nos cœurs. Sắp đến là ánh sáng của cuộc sống mà chúng ta sẽ cử hành chiều nay.
Je souhaite fortement qu'elle illumine chacun, cette lumière de la résurrection illumine chacun d'entre vous. Tôi ước mong, tôi cầu xin là cái ánh sáng sự sống này sự sống lại này sẽ chiếu soi mạnh mẽ trên các thầy. Qu'elle illumine chacun d'entre vous de l'intérieur. Để chiếu soi từ bên trong tâm hồn của các thầy. Et qu'elle vous aide, chacun d'entre vous, à marcher vers le Seigneur et à vivre votre vocation pour devenir prêtre. Để giúp các thầy bước theo Chúa và theo ước cầu gọi của thầy để trở nên linh mục của Chúa. Des prêtres qui se laissent guider par l'Esprit Saint. Những linh mục bước theo sự hướng dẫn để Chúa tinh thần hướng dẫn. Des prêtres qui vivent dans l'esprit des béatitudes. Những linh mục sống theo tinh thần của tám phúc lành. Des prêtres qui ainsi peuvent conduire le peuple de Dieu vers le Seigneur. Những linh mục có khả năng hướng dẫn dân Chúa đến với người. Je vous souhaite de bonnes fêtes de Pâques. Tôi chúc các thầy lễ phục sinh sung sướng. Je pense que certains d'entre vous étaient évidemment déjà là la dernière fois que je suis venu. Il y en a que j'ai déjà dû rencontrer. Giơ tay lên những thầy nào mà đã có biết Ngài trước đây khi Ngài đã đến thì giơ tay cho Ngài biết là cái lớp phần. Tôi nghĩ là có một số thầy lần trước khi tôi tới có mặt ở chủng viên rồi, thì các thầy giơ tay thử lần lại chứ. Oui. Bravo. Mais ils arrivent au terme maintenant, et vous arrivez à la fin. Những người bạn hữu từ lâu dài. Voilà. Merci. Amen.